Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì trời rất là trong xanh và nắng rất là to. Hôm nay thì em cùng với gia đình ra ngoài ruộng ớt. Và một số bạn nào mà làm ở một số những ruộng ớt hay làm lương tháng cho một số chủ ớt tại Hàn Quốc, các bạn sẽ phải làm công việc đó là phun thuốc cho cây. Vậy thì phun thuốc cho cây ở Hàn Quốc thì họ thường phun như thế nào? Và ngày hôm nay sẽ review cho các bạn. Và các bạn ơi, bây giờ thì em đang ở ruộng ớt và rất là nắng. Và ngày hôm nay thì nắng cũng 32-35 độ C. Một tuần trước thì trời mưa hết cả tuần, cho nên là hôm nay trời nó hơi bị gắt nắng rồi. Ớt nó đang bị rất là nhiều vấn đề. Thứ nhất là bệnh nhiều, thứ hai là lắm bọ, thứ ba là phải căng dây. Ruộng ớt nhà em thì trồng tất cả là 10.000 cây. Tuy nhiên thì cũng không có thuê người bao giờ, vì làm rất là nhỏ, không có tiền thuê các bạn ạ. Tại vì nhân công ở Hàn Quốc thì quá là cao, mà cái tiền thu nhập từ cái ruộng ớt thì nó không được đáng là bao nhiêu. Cái công chăm sóc này, trồng này, rồi đến cái lúc thu hoạch cũng rất là nhiều những cái công sức bỏ ra. Tuy nhiên thì năm mà được giá thì còn gọi là thu lại được vốn rồi lãi được một chút. Năm nào mà mất mùa rồi xong rồi giá nó không được ok lắm thì rất là vất vả, và tính ra thì một tháng không lãi được đến nổi 1 triệu won đấy các bạn. Vì vậy là nông nghiệp tại Hàn Quốc thì cũng như một số những cái nước khác làm nhỏ này, rồi chúng ta canh tác theo diện nông nghiệp nhỏ lãi rất là ít. Còn canh tác theo diện nông nghiệp lớn thì lại đầu tư rất là cao và bỏ một số tiền rất là lớn. Tại Hàn Quốc hiện nay thì cái công việc phun thuốc cho cây ớt, người ta dùng cái máy drone, cái máy gọi là con robot, nó bay mà người ta điều khiển, sau đó là nó bay, nó tưới cả ruộng này luôn các bạn ạ. Thì đấy là nhà làm nông nghiệp lớn, và mua một con máy phun thuốc như thế thì phải mất khoảng 10 triệu tới 20 triệu won. Đấy là máy nhỏ thôi, còn máy lớn thì còn đắt hơn. Hoặc là chúng ta có thể thuê người ta đến phun ruộng cho mình. Nhưng mà tại vì cái cây ớt ấy, cái đặc tính của nó là cái con sâu ấy nó lấp ở dưới cái lá ớt các bạn ạ. Cho nên là phun là phải phun từ dưới lên, mà cái con drone ấy thì nó chỉ bay, nó phun được ở bên trên thôi. Đặc điểm của cái máy drone phun thuốc thì phun cho lúa này, hay là một số những cái cây màu mà nó có cái tác dụng phun thuốc nó đọng ở bên trên ấy thì rất là ok. Nhưng mà với cây ớt thì nó hơi khó tính các bạn ạ. Và ngày hôm nay bây giờ mình sẽ review cho các bạn xem là chồng em đang phun thuốc như thế nào. Đầu tiên thì tất cả những cái luống ớt ở đây nhà em đều rải ly nông chống nước, để cho trời mưa nó xuống thì nước nó không thấm quá là nhiều vào trong luống ớt, để cây luống nó đỡ bị, cái ớt nó đỡ bị thối các bạn ạ. Đây các bạn thấy tháng trước là em phải đi rải ni lông rồi nhổ cỏ, cho nên là tháng này thì cỏ nó chỉ mọc ở cái rìa này thôi. Thì bây giờ là cũng phải đi nhổ cỏ rìa này. Xong rồi những bạn nam mà đi phun thuốc ấy thì thường là phải đeo cái bình như thế kia. Ở Hàn Quốc hiện nay thì cũng có dạng phun bằng máy, có nghĩa là dùng cái dây. Nhà em cũng có phun bằng máy, cái đống dây kia các bạn ạ. Thì kéo dây ra phun. Tuy nhiên thì dây đặc điểm của nó là phun kéo dây tốn thời gian, và cái lượng thuốc nó sử dụng rất là nhiều. Mà thuốc ở Hàn Quốc thì không hề rẻ. Nhà em thì sử dụng phương pháp trồng cây không dùng thuốc trừ sâu và thân thiện với môi trường, cho nên là phí của cái thuốc sử dụng cũng rất là cao. Vì vậy để tiết kiệm những cái giá chi phí trong trồng trọt nông nghiệp thì đeo bình phun như thế là rẻ nhất. Và những bạn nam mà làm nông nghiệp tại Hàn Quốc, đặc biệt là làm lương tháng hay là đi làm nông tự do, thỉnh thoảng thì chủ họ cũng thuê người đi phun thuốc như thế này. Nếu đi phun thuốc như thế này, nam làm tự do thì một ngày được 120.000 won, tương đương với 2.400.000 Việt Nam đồng. Còn nếu các bạn làm tháng thì lúc nào chủ bảo phun thuốc thì các bạn sẽ phun. Làm tháng mà làm nông ở những ruộng ớt như thế này, đối với nam thì hưởng được 2.500.000 won một tháng. Như các bạn thấy cái ruộng ớt nhà em như thế này, trồng 10.000 cây ớt thì nhìn nó cũng khá là nhiều. Tuy nhiên thì chưa đến nỗi phải thuê người. Một số chủ ớt lớn tại Hàn Quốc họ trồng đến khoảng 70-80.000 cây, thì gấp khoảng 7-8 lần cái chỗ nhà em trồng ớt này. Vậy thì họ cũng phải thuê khoảng 2-3 người làm tháng. Họ mà thuê tháng thì thường là thuê một cặp vợ chồng các bạn ạ. Khi mà chủ Hàn họ thuê một cặp vợ chồng làm ở ruộng ớt như thế này thì cái công việc của nữ đa số là nhổ cỏ, tỉa cành này, rồi nhặt những cái quả bị sâu ăn, những cái quả hỏng, hay là chúng ta đi kiểm tra những cái cây ớt này, xong rồi răng dây. Nói chung là những cái việc khá là nhẹ nhàng. Còn đối với nam thì thường làm những công việc như là phun thuốc, bón phân,
Bón phân thì nữ cũng bón được tại nó cũng nhẹ các bạn ạ. Thuốc thì nó có một cái ống rồi là mình cứ cầm mình chọc vào giữa hai cây ớt thôi, nó cũng không hề nặng. Tuy nhiên thì làm một ngày 8 tiếng thì nó hơi lâu và khiến cho chúng ta hơi đau mỏi nhức. Đã làm nông nghiệp thì không có ở đâu nhàn cả các bạn ạ, cũng rất là vất vả. Nếu mà làm ở ruộng ớt ngoài trời như thế này thì còn trời nắng trời mưa, ví dụ như trời nắng thì rất là nóng và mồ hôi ra rất là nhiều. Làm ví dụ như em làm tự do đây thì em làm khoảng 1-2 tiếng thì em nghỉ khoảng 30 phút rồi em thở, đúng không ạ? Còn các bạn làm tháng thì không có thời gian đấy đâu, làm từ sáng cho tới đến lúc nghỉ mới được nghỉ. Còn giữa giờ thì cũng không có giải lao nhiều. Cũng tùy chủ, nhiều chủ thì họ khó tính, nhiều chủ thì dễ tính. Gặp phải chủ dễ tính thì còn đỡ, nhiều chủ khó tính trời mưa tầm tã vẫn bắt ra làm bình thường. Tại vì người ta trả tiền tháng cho các bạn mà. Các bạn ngồi chơi thì người ta cũng phải trả tiền, cho nên là không có chuyện ngồi chơi đâu các bạn ạ. Nắng mưa gió bão thì vẫn phải làm bình thường. Còn những bạn mà làm ở trong nhà lưới, trong nhà lưới thì có đặc điểm là nó không bị mưa nhưng mà nó rất là nóng và rất là bí. Trong nhà lưới nó bị kín ấy các bạn. Khi mà trời nắng to như thế này, bên trong nhà lưới cực kỳ nóng, mà nó nóng hơn nhiệt độ bên ngoài khoảng 5-7 độ C. Và khi đó thì chúng ta cảm thấy nó rất là bí bách, nó rất là khó chịu. Thì đấy cũng là một số những cái lưu ý các bạn ạ. Và lương làm một cặp vợ chồng ở những cái ruộng ớt hay là những cái ruộng dưa tại Hàn Quốc thì hiện nay họ trả là 5 triệu won một tháng một cặp vợ chồng. Hoặc là nếu mà thuê riêng thì thường là vợ là 2.200.000 hoặc 2.300.000 won. Còn nam thì là 2.500.000 won tới 2.700.000 won. Lúc nào nam cũng lương cao hơn của nữ là 200 cho tới 300.000 won các bạn ạ. Vậy là chồng em đã phun xong một bình thuốc rồi. Và một bạn mà phun một bình thuốc là mất khoảng 30 phút cho tới 40 phút. Cứ đi giữa hai luống ớt như thế này thì phun được khoảng 6-7 luống một lần. Sau khi phun xong thì các bạn lại thay thuốc, rồi cho vào bình rồi lại đeo đi phun. Nếu mà cái thời gian phun cao điểm mà người ta cần gấp ấy, các bạn phải phun cả ngày. Nếu mà phun cả ngày thì rất là mệt đấy các bạn ạ. Cái bịch này nó nặng cũng khoảng 10-15 cân. Nói chung là đối với bạn nam mà bảo đeo khoảng 1-2 tiếng thì cũng thấy bình thường. Ví dụ như các bạn mà cứ đeo cả ngày 8 tiếng xem nó có gù hết cả lưng không, rồi nào là đau lưng đau cổ. Bạn nào trẻ thì không sao đúng không ạ. Những chú mà khoảng 40-45 tuổi mà đeo cái này á, về cũng oải lắm. Như bố mẹ em mà làm nông trường kỳ rồi thì thấy chắc là cũng làm được. Chứ còn những bạn mà đang là ở nhà mà làm nhàn mà sang bên này làm nông thì đúng là cũng khóc dở mếu dở đấy ạ. Một thời gian mà chưa quen là thấy nó nhọc lắm, thấy nó cực lắm. Và chồng em thì bây giờ cũng há mồm ra rồi, nắng lắm. Phun được 1-2 bình vào là phải ngồi thở xong kêu vợ ơi mệt lắm. Mệt không? Mệt lắm. Các bạn thấy chồng em chịu khó không ạ? Rất là chăm chỉ. Tôi hỏi đi chồng. Tôi hỏi. Thấy. Tôi hỏi. Tôi hỏi à nha, tôi hỏi không nha. Tôi hỏi không. Và bây giờ trưa là nắng rồi các bạn ạ. Vợ chồng em chuẩn bị đi ăn cơm đây. Đi ăn cơm. Và tại Hàn Quốc thì những chủ ruộng ớt này, ruộng dưa, rồi những chủ như là ruộng dâu tây họ cũng thuê người rất là nhiều, và hành các loại. Mọi người ai mà muốn làm nông ở Hàn Quốc thì cũng có thể liên hệ và hỏi em. Nếu mà biết gì thì em có thể tư vấn và chỉ giúp cho mọi người. Bạn nào mà sang làm nông nghiệp tại Hàn Quốc mà chưa có tìm được việc thì cũng có thể liên hệ. Em sẽ giới thiệu bên môi giới và họ sẽ dẫn các bạn đi tìm việc và bố trí việc cho các bạn nhé. Và bây giờ em đi ăn cơm đây. Mọi người nhớ like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Và nhớ nhấn vào nút chuông thông báo để nhận thêm rất là nhiều video hay về Hàn Quốc và nông nghiệp Hàn Quốc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.